Tất cả mọi người nên học ít nhất một ngôn ngữ khác ngoài ngôn ngữ hả? Mosquito. Originally, I wanted to do this video out here, but it's really hot, so we're gonna finish this inside. Trước khi bắt đầu video này, mình muốn báo cho mọi người, mình không phải là nói tiếng Việt trôi chảy, mình chỉ là một người đang cố gắng hiểu thêm về tiếng Việt và văn hóa Việt Nam. Also, there are subtitles available in both languages. Make sure you turn them on before watching. Các bạn ơi, Phúc Mập đây. Hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người hành trình của mình về việc học tiếng Việt. Tại sao mình lại quyết định học? Tại sao mình không bỏ cuộc? Những khó khăn khi học tiếng Việt. Mình học như thế nào? Tự tin và động lực. Và cuối cùng, bạn nên học hay không? Mình di chuyển đến Việt Nam trong năm 2014. Lúc đó, Phúc là một sinh viên trong một khóa học thi số. Được bao gồm cho khóa học đó là 2 tuần lớp học tiếng Việt. Ban đầu, Phúc đã nghĩ bỏ tại luôn. Giáo viên của mình chỉnh sửa mình rất là nhiều và mình nghĩ là mình sẽ không bao giờ học được. Vì vậy, năm đầu tiên ở Việt Nam, mình chỉ học tiếng Long từ người Việt trên đường. Cảm ơn. Bốc họ không? Bóng đá. Bốc họ. Bốc họ là gì? Anh này chủ họ. Chủ họ không biết thôi là gì. Lấy tiền Có. Cho đến khi mình gặp vợ. Lúc thời điểm đó, vợ của mình biết nói đủ tiếng Anh. Nhưng ở Việt Nam, người ta gặp bố mẹ của vợ sớm. Lần đầu gặp mẹ vợ, Phúc gọi mẹ là chị. Và nhận ra mình phải tập trung vào ngôn ngữ này nếu mình muốn một tương lai vui vẻ với cô gái này. Sau đó, mình thuê một giáo viên riêng và học một lần một tuần từ năm 2016. Từ lớp đầu, mình nhận ra tiếng Việt của mình bắt đầu tiến bộ nhiều. Để học ở ngoài lớp, mình đã làm flashcards và để nó xung quanh phòng của mình. Hơn nữa, mình là một người mà dễ bắt chuyện với tất cả mọi người. Em thích tay giúp bụi thôi không? Nếu đặt Grab, xếp hàng tại siêu thị, mua cà phê, bất cứ nói nào mình sẽ bắt đầu nói chuyện với người ta trên đường. Đấy là lý do tại sao kênh của mình luôn luôn có trải nghiệm mới, nói về những khó khăn về việc học tiếng Việt. Đây là một trong những ngôn ngữ khó nhất trên thế giới. Tiếng Việt có 6 dấu và nếu bạn nói sai dấu, ý nghĩa của từ này sẽ rất khác. Hẹn gặp lại mẹ. Con đi đâu vậy? Con để Ngô. Cái gì? Con để Ngô. Đâu mất chơi. Nói là một phần và nghe là một phần khó hơn. Thường xuyên bạn phải nghe định nghĩa bài văn để hiểu hết. Anh ơi, tên là gì? Nam, bố của Văn Nguyên. Nam, bố Văn Nguyên. Đúng, Văn Nguyên học lớp là thầy mà. Nam đây. Nhiều tên quá. Hơn nữa, như tiếng Anh, tiếng Việt có nhiều tiếng Long và bạn sẽ gặp khó khăn cho đến khi dành thời gian với người Việt. Tất cả những điều đó, một phần lớn tại sao mình có thành công với tiếng Việt là mình không quan tâm về ý kiến của người khác. Phúc có lẽ không thay đổi gì. Phúc rất là tự tin, rất là vừa ý với cơ thể của mình. Mặc dù Phúc không có tóc, nhưng biết rồi vẫn là đẹp trai nhất. Ý của Phúc là mình rất tự tin và mình đã chia sẻ bài học này với học sinh của mình. Theo vai trò của một giáo viên tiếng Anh trong 8 năm, công việc của mình không chỉ là giảng dạy mà còn là truyền cảm hứng cho học sinh của mình. Hiện nay mình có thể cho học sinh xem những chương trình mà Phúc đã tham gia và phần tiếp theo của video này.
Một điều ngăn khác mình với nhiều YouTube khác ở Việt Nam đó chính là khả năng nói tiếng Việt của mình. Mình không nói mình là người nước ngoài giỏi nhất, nhưng Phúc Mập rất thích chối chữ và tiếng Long. Mình thích đọc sai và đổi dao. Đây là một phần của sự hài hước của Phúc. Em làm nghề gì vậy? Vú em. Amazing. Good job em. Không, I mean babysitter. À, người ngồi lên em bé hả? Nghe đi. Sự thật là anh không muốn đường một đêm. Anh không muốn bạn khó ích. Chỉ muốn là bố đường. Em thích đường không? Thật không may, hiện nay ở Việt Nam có một số YouTuber mà không biết gì về Việt Nam. Và Phúc không nói về travel vlogger đi du lịch ở Việt Nam, mà Phúc đang nói về người nước ngoài sống ở Việt Nam lâu nhưng không cố gắng học tiếng Việt. Họ đang giải thích một cái gì đó mà họ không hề hiểu về nó. Khi Phúc lập kênh YouTube này vào năm 2019, đấy là một cách học tiếng Việt của mình. Không chỉ nói trên video, nghe người viết trên đường, đọc bình luận và viết câu trả lời mỗi ngày. Hiện tại Phúc nhìn vào những video cũ của mình và Phúc có thể thấy sự tiến bộ trong 3 năm qua. Gặp tất cả người hâm mộ. Nếu bạn rảnh thì bạn đến đó gặp Phúc. Hơn nữa, mình có cơ hội lên hơn 10 chương trình trên TV và được đóng phim ở Việt Nam là bởi vì sự thành công từ kênh YouTube của mình. Một đặc trưng độc nhất ở Việt Nam là chỉ có một số người nước ngoài nói tiếng Việt trên mạng. Vì vậy, đây là động lực cho mình tiếp tục học và quay video trong môi trường YouTube Việt Nam. Cuối cùng, Phúc muốn gửi 2 thông điệp đến cho mọi người. Đầu tiên, bạn nên học tiếng Việt hay không? Và câu trả lời là tùy vào mỗi người. Đối với Phúc, mình muốn bắt đầu hành trình học tiếng Việt là sau khi hẹn hò với cô gái Việt Nam. Phúc thấy việc này như trách nhiệm của mình. Nếu mình có một tương lai lâu dài với cô gái này thì mình phải đạt được khả năng nói tiếng Việt để tương tác với gia đình của em ấy và đặc biệt hơn chính là em ấy. Thứ hai, mình không phải là nói tiếng Việt trôi chảy và bạn cũng không có như vậy. Nhiều người bình luận nói rằng Phúc nói tiếng Việt trôi chảy hoặc thậm chí là bình luận nói Phúc nói giỏi hơn cả người Việt sống ở Mỹ. Tuy những lời khen này làm cho Phúc rất là vui và cảm kích, nhưng cuối cùng Phúc muốn nói là không cần thiết phải nói trôi chảy. Như bất cứ điều gì khác, cuộc hành trình thú vị hơn là đích đến. Đừng lo lắng về tiếng Việt của người khác, chỉ cần tập trung vào những gì bạn đang cố gắng hoàn thành và bạn sẽ tự ngạc nhiên với những gì bạn có thể đạt được. Một lý do tại sao Phúc đăng quay video này, mình nhận được rất nhiều tin nhắn từ người Tây và lẫn người Việt đang hỏi Phúc đang học tiếng Việt như thế nào. Do lượng tin nhắn quá nhiều nên mình không thể trả lời mọi người về chủ đề này được. Thay vào đó, Phúc đưa ra lời khuyên cho những ai muốn tìm hiểu thêm về cách Phúc học tiếng Việt, du lịch Việt Nam hay là YouTube nói chung. Vui lòng gửi email cho Phúc nếu bạn quan tâm đến một cuộc tư vấn riêng tư. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi quá trình phát triển tiếng Việt của Phúc trên kênh YouTube này. Nếu bạn muốn theo dõi thêm hành trình của Phúc, hãy nhớ đăng ký kênh ở bên dưới, bình luận suy nghĩ của bạn và theo dõi Phúc trên mạng xã hội. As always, hẹn gặp lại and chúc mừng năm mới! And if you were paying attention at all during this video, now you'll finally understand why I say chúc mừng năm mới. I've been saying it for 8 years, all year. Hopefully now you get it.